chào các bạn. Hôm nay là ngày 16 tháng 8 nha các bạn, 16 âm lịch tháng 8. Ngày hôm qua là mình ở Đắk Lắk, mình từ Đắk Lắk mình mới lên đây và mới đặt chân đến tại trung tâm thành phố Đà Lạt. Bây giờ mình xin review tất cả cái quang cảnh của trung tâm thành phố Đà Lạt để cho các bạn chiêm ngưỡng cái thành phố Đà Lạt. Lúc bây giờ là 1 giờ 20 rồi các bạn ơi, 1 giờ 20 thành phố Đà Lạt, Nha Trang. Đây các bạn, thì mình xin review tất cả cái quang cảnh của Đà Lạt cho tất cả các bạn. Vâng, thưa các bạn, Thành Long Vlog đang review mỗi mình tại quảng trường thành phố Đà Lạt lúc 1 giờ 30 sáng. Và nhiều người gọi thành phố Đà Lạt gọi là thành phố tình yêu nha các bạn. Nhưng mình mượn cái lời tự sự của người quá cố của hàng Mạc Tử đã đặt Hồ Xuân Hương là viên ngọc quý vương trong gió. Vâng, và mình cũng xin mượn cái lời lời thơ tự sự của hàng Mạc Tử nói về Hồ Xuân Hương nha các bạn. Ai đã lắng thinh chớ nói nhiều, để nghe dưới nước đáy hồ reo, để nghe tơ liễu vương trong gió, để nghe chờ trải nghiệm lời yêu. Đó là lời tự sự của hàng Mạc Tử nha các bạn. Bản sắc Đà Lạt. Đà Lạt Lâm Đồng đã bước vào tuổi 120. Ngay từ những ngày đầu hình thành và trong suốt cả quá trình xây dựng phát triển sau này, thành phố luôn hướng tới trở thành một thành phố ngàn hoa, thủ đô mùa hè cho những ai muốn tận hưởng sự dịu ngọt, muốn thấy thời gian chậm chậm trôi. Hôm nay Đà Lạt được chăm chút những nét đẹp riêng của bản sắc hòa quyện trong vẻ đẹp trẻ trung hiện đại. Từ rất lâu, hai tiếng Đà Lạt đã tạo ra cho tôi sự khao khát như những lần được đặt chân đến. Giả biệt vùng quê miền Trung nắng gió, tôi trở thành một công dân của đô thị rừng trong suốt sương dân và ngập tràn nắng hoa. Đà Lạt với tôi luôn là sự ấn tượng về sự tinh khôi và yên ả đến lạ từ hồi niệm thời sơ khai của thành phố Đà Lạt đã trở về với không gian mênh mang lạc giữa rừng già và một vài bộ tộc người dân thiểu số vùng cao sinh sống. Nhà bác học người Pháp gốc Thụy Sĩ Irashi đã biến trong chuyến đi thám hiểm xứ sở cao nghiêng lần thứ hai vào ngày 21 tháng 6 1893 đã ghi lại cảm xúc về những người dân nơi đây. Vài làng người Lạch sống tập trung dưới chân núi Lăng Biang. Họ làm ruộng lúa rất tốt và rất hiếu khách. Đó là những lúc cảm xúc tốt lành để Irisen hình thành ý tưởng khởi lập đô thị giữa miền sơn cước Đà Lạt. Vâng, xin thưa các bạn, đó mình cũng xin khái quát những cái tiểu sử của cái Đà Lạt. Nửa thế kỷ thứ 19, người Pháp đã đến đây và phát họa tương lai xứ sở này trở thành thủ đô mùa hè của Đông Dương. Phó Chủ tịch Hội Kiến trúc sư Nguyễn Văn Tất cho rằng Đà Lạt từ khi trở thành đã có công năng là một thành phố nghỉ dưỡng. Đà Lạt mộng mơ, Đà Lạt trí tuệ, thanh tịnh là thương yêu của thành phố bản sắc này. Khí hậu mát mẻ quanh năm, điều hiếm có trên thế giới, giúp du lịch Đà Lạt duy trì được lợi thế so sánh. Trong tiến trình phát triển gắn với du lịch, Đà Lạt nghỉ dưỡng gặp ở cấp độ quốc tế, mát lạnh, không khí tinh khiết và không gian e lệ. Đà Lạt được ví như chốn địa đàng. Những thứ ấy là tài nguyên hiếm hoi mà đất Đà Lạt sở hữu. Chúng tôi không thể thiếu nhau, hợp làm một. Chúng tạo nên một độ thiện nghi, sự cảm xúc thể xác và một sự hệ thống công nghệ cao. Còn có thể nào nên kiến trúc sư còn đạo kính nhận xét. Vâng, ở trước đó là cái
biểu tượng của cái bông atiso nha các bạn. Đó là cái ở trước mình, đó là cái bông của atiso và là biểu tượng của Đà Lạt. Những người Pháp đến Đà Lạt vào đầu thế kỷ 20 đã tặng cho thành phố này một câu châm ngôn có ý nghĩa: cho người này niềm vui, cho người kia sự mát lành. Đến Đà Lạt có lẽ mọi người đều quyện vào cách sống nơi đây, từ nhịp bước chân của người dạo chơi, từ cách nói năng cử chỉ đến kiểu ngồi cà phê đều diễn ra chậm chậm. Đó là cái atiso các bạn, đó cái biểu tượng atiso, đó là cái quán trường họ bán cà phê. Cái atiso đó là ở trong bán cà phê, và ở dưới cái atiso đó là cái siêu thị các bạn, bán tất cả những đồ vật dụng hàng ngày của chúng ta là nằm ở dưới tầng hầm đó. Và bên đó những ánh đèn đó là bên kia là Hồ Xuân Hương đó các bạn, đó là bên kia cầu của Hồ Xuân Hương, và nhìn xa xa bóng nước đó là Hồ Xuân Hương của quảng trường Đà Lạt nha các bạn. Mình xin review lúc gần 2 giờ sáng. Vâng, xin mời các bạn tiếp tục theo mình để ngắm cái quang cảnh 2 giờ sáng lúc tại quảng trường Đà Lạt. Vâng, đó là cái biểu tượng của trái atiso. Đà Lạt là một vùng hoang sơ nhưng với những đặc điểm riêng nổi bật và sự lợi thế so sánh khác biệt về khí hậu, thổ nhưỡng, điều kiện tự nhiên, được người Pháp đầu tư nghiên cứu quy hoạch cảnh quan, thiết kế kiến trúc bài bản từ giai đoạn đầu phát triển. Nhắc đến không gian văn hốt của Đà Lạt thì không thể bỏ qua gian quy hoạch kiến trúc mang đầy ảnh hưởng châu Âu, nhất là Pháp. Bàn bạc khắp thành phố, tiến sĩ kỹ sư Ngô Viết Nam Sơn khẳng định gặp đại sứ Pháp tại Việt Nam dân Noel Bordier bên lề tuần lễ Pháp tại Đà Lạt vừa qua. Ông cho biết cách đây khoảng 10 năm, lần đầu tiên tôi đến Đà Lạt đã mê thành phố này. Từ đó Đà Lạt đã hấp dẫn cho tôi với khí hậu, cảnh quan, nhiều công trình kiến trúc tương tự ở Pháp. Và thưa các bạn, đây là chung quanh cái quảng trường của thành phố Đà Lạt. Đó là xa xa bên kia là bên cái cầu, chung quanh cái đường, cái con cầu đi chung quanh bờ Hồ Xuân Hương đó các bạn. Những cái ánh đèn thấp thoáng đó là cái thành phố Đà Lạt bên kia Hồ Xuân Hương. Vâng, xin mời tất cả các bạn hãy theo mình tiếp tục mình review cái thành phố Đà Lạt lúc 2 giờ đêm nha các bạn. Cũng có các cháu đến chơi và cũng vâng, đó là cái biểu tượng của trái hồng của Đà Lạt nha các bạn. Một trái hồng mà cũng rất ít nơi có và rất thơm ngon, rất mát dịu và rất ngọt liệm của đặc sản Đà Lạt mà ít nơi có nha các bạn. Chắc các bạn cũng đã thưởng thức cái hồng rồi, nhưng mà trái hồng phát xuất từ Đà Lạt rất nhiều nha các bạn. Tuy nhiên Đà Lạt còn làm những không gian Việt lịch sử, đó là những nơi mà những người Việt khắp nơi cả nước tìm đến quần tụ sinh sống. Họ tạo lập sự nghiệp ở 2 khu vực chính trên thành phố Cao Nguyên và khu ấp Ánh Sáng. Các thành phố buôn bán ở khu Hòa Bình tỏ ra tứ phía và dấu xưa còn đó. Kiến trúc sư tài danh Ngô Viết Thụ đã từng nói: ở Đà Lạt những người thấy trọn núi, những nhà thấy không trọn núi, không thấy trọn cảnh luôn huyền ảo thiên nhiên ấy phẫn phất. Những nét về thủy mặc, nét kiêu sa của nghệ thuật Á Đông, di sản kiến trúc Âu Việt phối cảnh giữa thiên nhiên Đà Lạt mang dáng nét kiêu sa quyến rũ. Đó là nét chấm phá trong tầm mắt của nhiều người khi thư thái ngắm nhìn Đà Lạt. Mỗi người mỗi giới với Đà Lạt đều có cách đắm đuối. Riêng giới văn nghệ sĩ gọi Đà Lạt là thành phố cảm xúc, giới trí thức gọi nơi đây là thành phố thông minh.
Vâng, đây là một cái siêu thị nha các bạn, bán trong tất cả cái siêu thị ở trong cái Artiso các bạn, và cái cổng xuống của cái siêu thị tầng hầm ở dưới Đà Lạt nha các bạn. Và cái quang cảnh quảng trường đó bên trái đó là cái trái hồng cũng biểu tượng cho Đà Lạt đó. Và hai bên đều tất cả là cái cổng xuống của cái siêu thị nằm dưới lòng đất nha các bạn. Nhà báo cho rằng hình tháp nông dân gọi là thành phố nông nghiệp công nghiệp cao. Kiến trúc sư đi tìm thành phố Đà Lạt bản sắc của hiện đại. Thành phố trong rừng, rừng trong thành phố. Công thức này nhiều lần được nhắc tới một cách cẩn trọng quy hoạch phát triển Đà Lạt với những mảnh xanh, những cung đường nhàn du thấp thoáng bên sườn đồi. Người ta vẫn thường gọi Đà Lạt là một thành phố ngàn hoa, phố núi sương mù, bàn bạc như bức tranh thủy mặc treo giữa vườn xuân. Đến đây vào thời khắc nào, bạn cũng chiêm ngưỡng hoa và hoa. Hoa trong phố, hoa trên đồi, hoa trong nhà và hoa trên lưng gùi sơn nữ. Vâng, cũng nhiều nhà văn cũng thổn thức đặt lên những câu văn câu từ mà làm chúng ta lay động là hoa trên lưng gùi người sơn nữ. Vâng, thưa các bạn, rất hay, rất thổn thức của chúng ta. Từ năm 60 thế kỷ, hoa Đà Lạt từ các nước làng hoa lâu đời được đưa ra thị trường và trở thành thương hiệu nổi tiếng trong cả nước. Đầu tiên phải kể đến làng hoa Hà Đông được thành lập năm 1938 khi được người Pháp cho di trú và người dân các làng hoa Nghi Tàm, Quảng Bá, Hà Nội vào Đà Lạt lập ấp. Trải qua 74 năm phát triển, làng hoa Hà Đông đã trở thành một vùng chuyên canh hoa nổi tiếng. Đây là làng hoa đầu tiên được công nhận làng mỹ nghệ truyền thống của làng hoa Đà Lạt. Vâng, xin thưa các bạn, đó là những cái lời tự sự của YouTuber cũng tìm được và cũng nói về cái chuyến review tại quảng trường thành phố Đà Lạt nha các bạn. Thì nó cũng rất rộng và rất tích và rất hay. Nhiều cái quang cảnh 2 giờ đêm chắc các bạn cũng không nghĩ được cái thành phố nó lạnh lẽo, nó mát mẻ, nó đẹp đẽ, và những cái cây liễu nó rủ xuống dưới bờ hồ đẹp lắm các bạn ơi. Và mình xin đọc cái 4 cái lời thơ của Hàm Ngọc Tử lại nha các bạn. Ai đã lặng thinh chớ nói nhiều, để nghe dưới nước đáy hồ reo, để nghe tơ liễu vương trong gió, để nghe chờ trải nghiệm lời yêu. Vâng, cái lời thổn thức của Hàn Mật Tử. Đó là trái Artiso các bạn. Thì Thanh Long Vlog cũng xin review tất cả cái thành phố Đà Lạt lúc 2 giờ đêm. Thì thân mời các bạn, nếu các bạn yêu quý Thanh Long Vlog thì xin đăng ký ủng hộ Thanh Long Vlog. Mà nếu các bạn nào phải xem trong 5 phút nha các bạn, cố gắng xem 4 đến 5 phút mới đăng ký chứ. Các bạn vào mà đăng ký liền là cái việc cái sách đó là không được tính, tại vì nhà mạng bây giờ cũng rất khó khăn. Bây giờ không phải vào là mình đăng ký là người ta chấp nhận đâu, phải xem trong 4-5 phút mình biết cái diễn biến của cái clip này nó thế nào. Nếu nó hay thì mình đăng ký và mình nhấn chuông là Thanh Long Vlog đăng cái clip tiếp theo, thì các bạn nhận được những cái clip mới mà Thanh Long vừa đăng tiếp tục. Thì xin thân chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc, may mắn và thành công trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin chân chào và thân chào và xin bye bye tất cả các bạn.